Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc ba lô thỏ để chúng ta có thể là làm móc khóa ha, hoặc là các bạn có thể là đeo cho những cái nhân vật doll mà các bạn móc, hoặc là những cái em bé búp bê nào đó thì chúng ta sẽ đeo cho các em ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này của Mimi nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng móc cái chiếc ba lô mini xinh xắn này nha. Với cái mẫu này màu chính mình sẽ móc len miêu 125g ha. Cỡ len là khoảng 2mm nè. Mình sẽ phối màu 50 màu hồng như thế này ha. Còn mấy cái màu phối phụ thì mình sẽ chọn len 50g. Cái sợi nó nhỏ hơn cái sợi này xíu nha. Màu đỏ với lại màu xanh nè. Kim móc là mình sẽ sử dụng kim móc 2.5mm. Các bạn chuẩn bị cho mình kéo cắt len và kim khâu len nữa ha. Bạn nào sử dụng cái mẫu này cho cái phần emboss thì chúng ta có thể là tăng cái size kim lên, cũng như là tăng cái số mũi móc xích lên ha, rồi tăng thêm cái số hàng. Trong quá trình móc thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn thêm. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái nút thắt. Các bạn sẽ móc lên 8 mũi móc xích: 3 4 5 6 7 8. Các bạn sẽ lật qua đây, đâm kim vào cái chân móc nhô lên ha. Chúng ta sẽ tạo một mũi móc đơn, rồi không tính chân móc này. 5 chân móc tiếp theo các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5. Chân móc cuối cùng này chúng ta sẽ móc vào đây 3 mũi móc đơn cùng một chân. Xoay qua bên phía đối diện, các bạn sẽ móc 5 chân móc bên đây, mỗi chân là một mũi móc đơn, giống hệt như bên phía bên nãy mình vừa móc đó. 2 3 4. Và các bạn sẽ cắt bỏ cái len này đi. 5. Chân cuối này chúng ta sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Rồi, bạn nào mà móc to hơn thì chúng ta vẫn móc y hệt như thế này ha. Mũi đầu và mũi cuối chúng ta sẽ móc 3 mũi móc đơn cùng một chân chính giữa thì chúng ta sẽ móc những cái chân móc mũi móc đơn bình thường thôi. Và các bạn sẽ trượt mũi. Bây giờ mình sẽ quy ước ha. Mũi móc đơn mình sẽ đọc là mũi X, 2 mũi móc đơn cùng một chân mình sẽ đọc là mũi V. Móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên nè, chúng ta sẽ móc một mũi V. Sau đó là móc 5x, 1 2 3 4 5. 3 chân móc ở phía bên đây chúng ta sẽ móc mỗi chân một V nha. Như vậy là chúng ta sẽ có 3V. Và bây giờ chúng ta lại móc 5x, 1 2 3 4 5. 2 chân móc cuối mỗi chân một V. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi và kết thúc hàng móc. Móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ ba. Chúng ta sẽ móc 1x và 1V ở 2 chân móc đầu tiên. Tiếp theo các bạn lại móc 5x, 1 2 3 4 5. 6 chân móc bên đây các bạn sẽ móc theo công thức là 1x, 1V lặp lại 3 lần. 1x, 1V, 1x, 1V, rồi 1x, 1V. 3 lần rồi. Chúng ta sẽ móc 5 chân chính giữa, mỗi chân 1x ha. 3 4 5. Bây giờ còn 4 chân móc cuối cùng, các bạn sẽ móc 1x, 1V lặp lại 2 lần. 1x, 1V. Sau đó là 1x, 1V. Vì mình móc cùng chung với các bạn cho nên là mình sẽ móc cái tay móc hơi nhanh, nhưng mà cái phần nói của mình nó sẽ chậm, cho nên là các bạn sẽ chịu khó nghe giúp mình ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên này.
Ở những cái hàng móc tiếp theo, ở cái size móc khóa này mình chỉ móc mỗi chân là một ít thôi, tức là mỗi hàng chúng ta có bao nhiêu chân móc thì chúng ta sẽ móc là bấy nhiêu mũi ít nha. Rồi nếu mà bạn nào mà muốn tăng size cái phần túi này lên thì chúng ta sẽ móc cái cụm này nè là 2x1v, bên đây cũng là 2x1v, chính giữa thì chúng ta vẫn giữ nguyên cái số mũi ít như ban đầu là 5x 5x. Vậy là chúng ta sẽ tăng là 2x1v cũng như là 3x1v, 4x1v tùy theo cái size mà các bạn mong muốn ha. Và bây giờ móc lên một mũi móc xích, mỗi chân thì chúng ta sẽ móc một ít và các bạn sẽ móc tới cuối hàng và lên thêm nhiều hàng móc nữa. Mỗi hàng chúng ta sẽ cùng móc những mũi móc ít thôi nha. Rồi mình đã móc được tổng cộng là 2, 4, 6, 8, 10 hàng móc rồi đó. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích ha, để móc cái hai mũi móc xích đi các bạn, để móc cái hàng móc thứ 11. Chúng ta sẽ móc mỗi chân là một mũi móc kép ha, các bạn sẽ móc cho tới cuối hàng luôn nha. Mỗi chân là một mũi móc kép, các bạn móc tới cuối hàng. Mình đã móc tới cuối hàng nè các bạn. Cuối hàng các bạn sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên, rồi chúng ta sẽ cắt len ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xỏ cái cọng len này qua kim khâu len. Bây giờ cùng cái thân mũi móc kép á, các bạn sẽ đâm kim len cái cọng này nè xuống phía bên dưới nha. Rồi chúng ta sẽ giấu nó vào trong những cái mũi móc đơn á. Rồi chúng ta sẽ cắt len. Các bạn sẽ lấy cái màu xanh ra nha. Và bây giờ chúng ta sẽ chừa ra một đoạn len màu xanh đi. Móc lên cho mình 55 mũi móc xích, 3, 4, 5. Mình đã móc xong 55 mũi móc xích rồi, các bạn cũng sẽ cắt len nha. Rồi xỏ cái cọng len này qua cái kim khâu len. Và bây giờ chúng ta sẽ ướm cái phần ba lô này nè, cho cái phơm nó vô như thế này ha. Rồi. Rồi như vậy là bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu từ cái chân móc ở đây đây. Chúng ta sẽ luồn cho nó qua ở phía dưới này luôn. Sau đó là từ cái chân móc bên đây, đâm kim qua bên đây, rồi đâm kim qua bên phía bên này luôn ha. Sau đó là cắt qua cái chân bên đây, đưa nó qua để bên này, rồi các bạn sẽ đưa nó qua phía trước. Rồi bây giờ các bạn sẽ thâu nó vô thử coi nè. Vậy là nó ra cái phơm ba lô này rồi ha. Lát nữa chúng ta sẽ nhồi cái phần bông gòn vô cho nó căng căng ra ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cái len màu đỏ ra. Đây các bạn, chúng ta sẽ nhồi cái phần bông gòn này vô phía bên trong ha. Hoặc là các bạn có thể là đựng cái gì đó vô trong đây nếu mà các bạn muốn ha. Đó, cho nó phình phình ra cho nó dễ thương. Siêu cưng luôn á các bạn nè. Cái chỗ nào mà các bạn thấy nó còn chưa đủ gòn á, thì các bạn sẽ nhồi vô thêm nha. Rồi mình đã thấy nó đều rồi đó nè, đều rồi nè, đẹp rồi đó. Rồi bây giờ các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc này cho mình ha, để cái cọng len màu xanh phía bên đây. Rồi các bạn cũng sẽ chừa ra một chút của cái phần màu đỏ nè,
Và các bạn móc lên cho mình 2 mũi móc xích nha, quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái chân móc đó đó. Chúng ta sẽ kéo len lên lần thứ nhất, quấn len, đâm kim, kéo len lần thứ hai, quấn len, đâm kim, kéo len lần thứ ba, quấn len, đâm kim, kéo len lần thứ tư. Và các bạn sẽ kéo qua hết luôn, móc lên cho mình 2 mũi móc xích và trượt mũi vô trong cái chân móc đó ha. Rồi móc lên cho mình một mũi móc xích và các bạn sẽ cắt len ở hai bên, thì chúng ta sẽ làm giống hệt nhau như vậy nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ mình sẽ đưa 3 cái này nè vô kim khâu len luôn. Rồi mình sẽ đưa nó qua một lượt luôn ha cho nó nhanh hết các bạn. Rồi bạn nào mà không có cái kim khâu to á, thì các bạn sẽ làm từng cái nha. Rồi giờ mình cắt nó ra cái quả cherry rồi đó các bạn. Đó, bên còn lại các bạn cũng sẽ làm tương tự. Rồi như vậy là chúng ta đã tạo xong hai cái phần dây cột này rồi ha. Ở đây thì mình làm móc khóa cho nên là mình sẽ cố định cái phần nắp của chiếc ba lô luôn nha các bạn. Còn nếu mà bạn nào không phải là móc khóa mà để đựng đồ á, thì may cho mình một cái nút khích nhỏ. May cho mình một nút khích nhỏ ha. Ở chỗ này nè. Ở phần nắp túi á, thì các bạn sẽ làm giống ba hàng đầu tiên nè. Rồi, hàng thứ nhất, hàng thứ hai và hàng thứ ba ha. Và chúng ta sẽ dán hai đầu luôn. Đầu bên kia và cái đầu bên phía bên này ha. Các bạn có thể là dán. Đó, canh chỉnh lại rồi các bạn sẽ dán nha. Rồi, cái này là mình sẽ dán luôn ha. Rồi, như vậy là mình đã dán xong đầu bên đây và đầu bên đây nè các bạn. Nếu mà các bạn sử dụng thì chúng ta sẽ may cái phần nút bấm ở chỗ này ha, để chúng ta bấm cố định lại. Và bây giờ chúng ta sẽ móc tới cái phần tay thỏ nha. Ở phần tay thỏ thì mình sẽ móc kim 2.0 ha. Các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn, đưa kim vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích, móc vào vòng tròn này 5 mũi móc đơn nha. 2 3 4 5 hoặc là 6 mũi móc đơn đều được ha các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên, tại vì nhiều khi cái size nó lớn hơn á, thì các bạn làm 6 mũi đi, móc lên một mũi móc xích. Ở hàng móc thứ hai thì các bạn sẽ móc mỗi chân là 1 V nha. Vậy là chúng ta sẽ có là 5 V. 3 4 5. Và bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi và kết thúc hàng. Móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ ba. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào từng chân móc, móc mỗi chân là một mũi ít nha. Các bạn sẽ móc tới cuối hàng này và lên thêm cho mình 3 hàng nữa, và tổng cộng ở phần tay thỏ này mình sẽ móc 6 hàng ha. Rồi mỗi hàng thì chúng ta sẽ móc 10 ít. Mình đã móc được 6 hàng nè các bạn, cắt len luôn ha. Các bạn sẽ chừa ra một cái đoạn len để chúng ta sẽ khâu cho hai mặt này nó dính lại với nhau này. Và chúng ta sẽ dán luôn nha, dùng keo nến để mà chúng ta dán. Rồi giờ chúng ta sẽ đâm kim qua đây. Các bạn sẽ làm hai cái tay thỏ tương tự như thế nha. Rồi bên đây thì các bạn sẽ dán nó nè, chúng ta sẽ chụm nó lại xíu, rồi các bạn sẽ bắn keo ở chỗ điểm này. Rồi mình sẽ dán cùng hàng và mình sẽ giữ nó một xíu ha. Rồi các bạn sẽ giữ nó nha.
Mình đã dán xong hai cái phần tay thỏ rồi nè các bạn, ở hai bên như thế này ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm tới cái phần dây đeo. Dây đeo thì các bạn sẽ đâm kim cho mình ở vị trí này đi. Rồi, chúng ta sẽ kéo cái len qua và móc lên một dãy móc xích ha. 2, 3, 4, 5. Mình đã móc được 20 mũi móc xích rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim xuống cái nè, ở đây đâm kim xuống cái chân phía bên dưới này đi ha. Nè, ở cái hàng thứ hai á các bạn. Rồi các bạn sẽ chụp mũi ha. Đây. Chụp mũi qua. Kéo rút nó lại. Rồi móc lên một mũi móc xích đi. Và chúng ta sẽ cắt len. Ở cái dây còn lại thì chúng ta sẽ nối ở cái điểm bên đây nè. Với cùng hàng luôn. Xong rồi chúng ta cũng móc 20 mũi móc xích nữa. Rồi chúng ta sẽ đâm kim cùng hàng đây. Chúng ta sẽ đâm kim ở đây ha. Rồi chúng ta sẽ làm hoàn thiện. Còn cái này thì các bạn sẽ giấu len ở phía bên trong á. Nè, giấu như thế này nè. Đưa nó vô phía bên trong luôn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ giấu len nha. Rồi các bạn sẽ cắt len. Như vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn móc thành công cái chiếc ba lô bé thỏ để làm móc khóa như thế này ha. Chúng ta có thể là đeo cái này cho các nhân vật doll nè, hoặc là búp bê nhỏ nhỏ xinh xinh gì cũng hết sức là dễ thương á. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu này ha. Và trong cái phần danh sách phát của Mimi Handmade á, có tổng hợp được rất là nhiều cái mẫu móc khóa cũng như là những cái mẫu móc khác á. Ví dụ như là áo khoác cho bé, cũng như là móc túi xách, hoặc là những cái chủ đề về trung thu rồi các bạn, mình đã tạo ra cái danh sách phát hết rồi. Thì các bạn muốn quan tâm thêm nhiều cái video nữa thì hãy bấm vào cái danh sách phát đi ha, để chúng ta có thể là xem và lựa chọn thêm những cái mẫu móc mà chúng ta yêu thích. Thì ở cái video này thì tới đây thì cũng đã kết thúc rồi. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích kênh móc len của Mimi ha, cũng như là yêu thích cái video này. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và nếu được thì các bạn sẽ giúp mình share cái video này lên trang cá nhân, hoặc là với một ai đó để giới thiệu giúp mình cái video này tới mọi người ha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều và bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn.